Triệu Lệ Dĩnh có từng muốn tái hôn không? Hành vi của Phùng Thiệu Phong đã gây tổn thương cô ấy nên hai người chia tay. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã gần như quay lại với nhau sau khi ly hôn. Nhưng kế hoạch của họ đã đổ vỡ vì mẹ Phùng gây bồi thường bằng một căn biệt thự và cả hai đều đang tìm kiếm bạn đời mới. Mối quan hệ này cho thấy sai lầm nghiêm trọng của sự can thiệp quá mức của người lớn tuổi vào hôn nhân, khi sự phục hồi biến thành lòng bác ái và tính toán. Những người phụ nữ tự trọng và độc lập sẽ đơn giản chọn cách ra đi mà không ngoảnh lại nhìn. Nói đến Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Câu chuyện về hai người này giống như phim truyền hình trên mạng, thỉnh thoảng lại cập nhật một tập. Họ đã chính thức tuyên bố ly hôn cách đây vài năm. Nhưng thỉnh thoảng lại có tin tức đưa tin về việc liệu họ có quay lại với nhau hay không, khiến mọi người đều bối rối. Nhiều người. Tại sao vẫn còn nhiều vụ việc theo dõi như vậy? Trên thực tế, vấn đề này phức tạp hơn nhiều so với những gì mọi người tưởng tượng. Khi hai người họ chia tay, đó không phải là chuyện có thể tóm tắt đơn giản là không còn yêu nhau nữa. Sau khi ly hôn, quả thực đã có một giai đoạn vô cùng quan trọng khi hai người gần như đã quay lại với nhau. Nhưng cuối cùng, vì một số lý do khiến mọi người phải lắc đầu, khả năng này đã bị chặn hoàn toàn. Chúng ta phải quay ngược thời gian trở về thời điểm họ lần đầu tuyên bố ly hôn. Tuyên bố chính thức vào thời điểm đó đặc biệt lịch sự khi nói rằng phải dành nhiều thời gian cho nhau hơn là ở bên nhau, và chia tay trong hòa bình. Về cơ bản, đây là khuôn mẫu chung cho các vụ ly hôn của người nổi tiếng, và nghe có vẻ đáng trân trọng, nhưng trong thâm tâm, mọi người đều biết rằng cuộc sống thực không đơn giản như vậy. Sao được đưa ra? Câu trả lời được lưu truyền rộng rãi và đáng tin cậy nhất là do lý do gia đình, đặc biệt là mối quan hệ giữa mẹ chồng và nàng dâu. Bạn thử nghĩ xem. Triệu Lệ Dĩnh có tính cách như thế nào? Cô ấy đã đi lên từng bước một từ dưới lên. Cô ấy có tinh thần không bao giờ bỏ cuộc, rất độc lập và có ý thức mạnh mẽ về sự nghiệp. Về phần Phùng Thiệu Phong, anh có gia cảnh khá giả, lớn lên trong hoàn cảnh tương đối thoải mái, tính cách cũng khá ôn hòa. Sự kết hợp của hai người có hoàn cảnh và tính cách hoàn toàn khác biệt này đòi hỏi rất nhiều sự điều chỉnh, cộng với môi trường gia đình tương đối truyền thống. Việc nảy sinh xung đột là điều gần như không thể tránh khỏi. Vì vậy, khi họ chia tay, nhiều người cảm thấy thật đáng tiếc, nhưng cũng có thể hiểu được. Nhưng điều quan trọng là trong 6 tháng đầu sau khi ly hôn, mọi người nghĩ. Suy cho cùng, vẫn còn một đứa trẻ ở giữa. Và đây là mối liên kết không thể cắt đứt dù có chuyện gì xảy ra. Người ta nói rằng Phùng Thiệu Phong thực ra rất hối hận vào thời điểm đó và đã cố gắng chuộc lại lỗi lầm. Anh không chỉ thường xuyên đến thăm các con mà còn âm thầm tìm mọi cách để giành lại Triệu Lệ Dĩnh. Họ thậm chí còn nhờ những người bạn chung, chẳng hạn như Ninh Tĩnh, một người thẳng thắn, giúp làm trung gian. Về phần Triệu Lệ Dĩnh, cô không phải là người vô tâm. Không thể hoàn toàn từ bỏ một cuộc hôn nhân tràn ngập tình yêu đích thực và một đứa con đáng yêu. Đối mặt với sự tiến triển của chồng cũ và sự thuyết phục của bạn bè, cô ấy hẳn đã có những cảm xúc lẫn lộn, bị lung lay và do dự. Một người phụ nữ, đặc biệt là một người phụ nữ tình cảm, sẽ có những cảm xúc lẫn lộn trong tình huống này. Đây là phản ứng rất bình thường của con người. Có thể nói rằng đó là thời điểm mối quan hệ của họ mong manh nhất và cũng là thời kỳ cửa sổ, để họ có cơ hội quay lại với nhau tốt nhất. Chỉ cần xử lý đúng cách thì có thể thứ này sẽ thực sự hiệu quả. Tuy nhiên, cuộc sống đôi khi kịch tính hơn phim truyền hình. Vào thời điểm quan trọng này, hành động của một nhân vật chủ chốt đã trực tiếp khiến cho chiều hướng của sự kiện thay đổi 360 độ. Người này chính là mẹ của Phùng Thiệu Phong. Người ta nói rằng để thể hiện sự chân thành của mình, mẹ Phùng khi đó đã có một hành động có vẻ rất hào phóng, bà muốn tặng cho Triệu Lệ Dĩnh một căn nhà sang trọng, hy vọng có thể cứu vãn mối quan hệ theo cách này. Nhìn bề ngoài, cách làm này có vẻ đầy chân thành, rốt cuộc đây là sự đền bù vật chất thực sự. Nhưng hãy nghĩ về điều này theo góc phụ nữ như Triệu Lệ Dĩnh.
người độc lập về tài chính và có lòng tự trọng cao. Điều này có hợp lý không? Cái cô ấy cần có phải là một ngôi nhà không? Rõ ràng là không. Những bất bình, hiểu lầm hoặc xung đột về giá trị gia đình mà cô ấy có thể cảm thấy trong cuộc hôn nhân của mình không thể được giải quyết bằng một ngôi nhà. Cách tiếp cận này nghe có vẻ giống như gia đình tôi sẽ dùng số tiền này để đền bù cho bạn hơn là chúng ta hãy ngồi lại và nói chuyện. Tôi hiểu cảm giác của bạn và chúng tôi tôn trọng ý tưởng của bạn. Nó không chạm đến cốt lõi của vấn đề, nhưng ngược lại có thể khiến Triệu Lệ Dĩnh cảm thấy đối phương vẫn chưa thực sự hiểu cô cần gì. Điều cô ấy cần có thể là sự tôn trọng và thấu hiểu về mặt tình cảm hơn là sự từ thiện về vật chất. Nếu việc cho đi ngôi nhà chỉ khiến mọi người cảm thấy hơi ngượng ngùng thì hành động. Trong khi cô vẫn đang cố gắng chứng minh rằng mình muốn giành lại Triệu Lệ Dĩnh, thì mặt khác, cô đã bắt đầu tìm kiếm một người bạn đời mới cho con trai mình. Thông điệp mà hành vi này truyền tải thực sự gây tổn thương. Câu này tương đương với việc nói với Triệu Lệ Dĩnh rằng, con trai tôi rất tốt, không thiếu người thích. Gia đình chúng tôi muốn cô trở về, nhưng nếu cô không muốn, chúng tôi đã có sự chuẩn bị khác, bất cứ lúc nào cũng có người thay thế cô. Đây là sự thiếu tôn trọng lớn đối với bất kỳ người phụ nữ nào. Điều này khiến cái gọi lại sự hòa giải có vẻ giống một cuộc đàm phán đầy tính toán hơn là sự hàn gắn tình cảm chân thành. Triệu Lệ Dĩnh có thể hiểu được điều gì từ hành vi này? Bà cảm thấy rằng gia đình này có lẽ chỉ cần một danh tính ghê con dâu, một người phụ nữ có thể kế thừa dòng dõi gia đình và đáp ứng được các tiêu chuẩn của họ. Về phần người phụ nữ này có phải là Triệu Lệ Dĩnh? Điều này ngay lập tức phủ nhận mọi nỗ lực trước đó của Phùng Thiệu Phong và mọi lời tốt đẹp mà bạn bè nói về anh. Chút do dự và ấm áp còn sót lại trong lòng Triệu Lệ Dĩnh có lẽ đã hoàn toàn biến mất vào khoảnh khắc đó. Cô thấy rõ rằng ngay cả khi cô thực sự quay lại, thì mọi vấn đề cơ bản dẫn đến sự chia cắt của họ đều không được giải quyết, và cô vẫn phải đối mặt với cùng một môi trường và áp lực như vậy. Vậy thì quay trở lại có ý nghĩa gì? Vì vậy, từ đó trở đi, không còn đường lui nữa. Triệu Lệ Dĩnh đã dồn toàn bộ tâm huyết vào sự nghiệp của mình. Có thể thấy những bộ phim cô tham gia như Hà Hành Phu trong Hạnh Phúc Muôn Nhà và Hứa Bán Hạ trong Ngày Gió Mùa Hạ đều là những nhân vật nữ vô cùng mạnh mẽ và độc lập. Có vẻ như đây là lời tuyên bố về cuộc đời của cô ấy. Cô đã chứng minh qua từng tác phẩm rằng cô có thể tự mình sống một phần Phùng Thiệu Phong. Mọi chuyện dần dần lắng xuống và anh không trả lời bất kỳ lời đồn nào trên mạng. Trên thực tế, đây là một sự thừa nhận rằng mối quan hệ đã thực sự kết thúc. Nhìn lại bây giờ, câu chuyện của họ thực sự là lời nhắc nhở cho nhiều gia đình bình thường. Nhiều khi, có thể không có trở ngại nào không thể vượt qua giữa một cặp đôi. Vấn đề thực sự thường xuất phát từ chính gia đình gốc của họ. Đặc biệt là sự can thiệp quá mức của người lớn. Những người sử dụng ý tưởng và phương pháp của riêng mình để can thiệp vào cuộc sống của con cái, thường dẫn đến ý định tốt nhưng cuối cùng lại làm những điều xấu. Khoảnh khắc miệng Phùng Thiệu Phong gần như kéo dài tới tận tai đã bị máy quay ghi lại, trang phục của cặp đôi, đi dạo trong công viên, trong mắt người ngoài. Đây chính là một cảnh tượng vô cùng ngọt ngào. Nhưng không ai ngờ rằng trong nhà anh là bên trong cánh cửa chạm khắc của nhà họ Phùng, đã đến giờ uống trà và mở tiệc. Các chú, các dì ăn mặc lộng lẫy thậm chí còn không buồn nhấc mí mắt. Điều này khá kỳ lạ. Triệu Lệ Dĩnh là ai? Một nữ diễn viên hàng đầu được khán giả Trung Quốc công nhận. Bộ phim cô đóng vai chính nào lại không được yêu thích. Nhưng trong mắt một số người lớn tuổi, ông đã trở thành một người lơ lửng trên sân khấu. Người hâm mộ lúc đó đều rất mong chờ điều này nên đây hẳn là kết quả tự nhiên, phải không? Những gì tôi nhận được luôn là sự im lặng ngượng ngùng. Một người trong cuộc tiết lộ rằng ông nội của Phùng là một người kỳ cựu trong giới kinh doanh, coi trọng gia thế tốt, tức là xuất thân gia đình phải trong sạch, rõ ràng. Vẫn phải giữ được phong thái của một gia đình giàu có ngày xưa. Trong mắt họ, Triệu Lệ Dĩnh từng bước đi lên từ bùn lầy, cô cũng không thể che giấu được cái mác xuất thân khiêm tốn. Mặt khác,
Điều rất thú vị là những người bạn gái cũ của Phùng Thiệu Phong từng rất hợp với anh vẫn có thể xuất hiện ở phòng khách nhà họ Phùng trong các dịp lễ mặc dù họ đã không còn là bạn cũ nữa. Suy nghĩ của những gia đình nổi tiếng này không phải là điều mà người bình thường có thể hiểu được. Bạn nghĩ Phùng Thiệu Phong thực sự không quan tâm sao? Khi anh và Triệu Lệ Dĩnh nhận được giấy chứng nhận kết hôn, tình yêu của họ là thật, không thể giả tạo. Có vấn đề gì vậy? Có lẽ đây là vấn đề khó khăn ở nhà. Có người đã đào được những bức ảnh chụp bữa tiệc tối của gia đình anh. Xung quanh rất náo nhiệt, có rất nhiều cô chú, nhưng không thấy bóng dáng Triệu Lệ Dĩnh đâu cả. Chuyện này là sao? Khi quay phim, hai người có thể trở thành chị em, nhưng khi bạn kết hôn với người, điều khiến mọi người cảm thấy phẫn nộ hơn nữa là bạn gái cũ của Phùng Thiệu Phong ngoài ngành giải trí, xuất thân từ gia đình giàu có, lại bị chụp ảnh uống trà với mẹ Phùng trong một trung tâm mua sắm. Sự nhầm lẫn giữa sự thật và lời nói dối khiến con người cảm thấy lạnh sống lưng. Khi vấn đề này được nêu ra, một vấn đề cũ sẽ được phơi bày. Tinh thần chăm chỉ và bền bỉ của Triệu Lệ Dĩnh là một huyền thoại truyền cảm hứng sáng ngời trong mắt khán giả. Nhưng một số người theo chủ nghĩa cổ hủ từ các gia đình giàu có luôn cảm thấy nó có mùi ở đất và không thích vì nó không xứng đáng để trưng bày trong những dịp trang trọng. Tôi đã trao đổi về vấn đề này với một vài người bạn trong giới quan sát văn hóa. Người ta nói rằng những gì các gia đình truyền thống coi trọng không phải là con số trong danh sách giàu có, mà là danh tiếng, vòng tròn nguồn lực và mạng lưới quan hệ tích lũy qua nhiều thế hệ, những tài sản. Cho dù cảnh tượng trên sân khấu có rực rỡ đến đâu thì trong mắt họ cũng chỉ như bong bóng nước. Thành thật mà nói, điều này sẽ khó khăn với bất kỳ ai. Triệu Lệ Dĩnh làm việc đến tận sáng sớm để quay cảnh đêm mà không phàn nàn, đoàn làm phim còn cung cấp cho cô hộp cơm nóng hoặc lạnh. Nhưng đây không phải là những kỹ năng thực sự được đánh giá cao trong tháp ngà của cô. Họ nhận ra những gì? Có thể cô ấy là con gái của một người bạn cũ trong gia đình. Hoặc là một tiến sĩ trở về nước, ngay cả khi cô ấy không thể nhớ bất kỳ câu nào trong tứ thư và ngũ kinh. Tôi e rằng 9 trong số 10 người trẻ ngày nay sẽ cho rằng lối suy nghĩ này là khoa trương. Nhưng vẫn luôn có những người coi xuất thân gia đình là vàng. Việc xin giấy chứng nhận ly hôn từ Cục Dân Chính không phải là chuyện to tát. Nhưng việc chia tay của cặp đôi này giống như cái gai vô hình trong lòng họ dù một cách thẳng thắn, ngay cả khi hai người yêu nhau. Vẫn có một nhóm người chỉ trích sau lưng họ. Quan niệm truyền thống về việc kết hôn với người có địa vị xã hội tương đương thực sự cần phải được thay đổi khi nói đến các mối quan hệ. Cánh cửa nam một bằng vàng dù có chạm khắc tinh xảo đến đâu, khi đóng lại, thứ chia lìa có thể chính là tình yêu đích thực. Đúng là xã hội chúng ta đã có nhiều tiến bộ trong những năm gần đây. Nhưng một số quan niệm cũ vẫn còn tồn tại ở một số góc cạnh. Giống như ngưỡng cửa nặng nề của nhà họ Phùng, nếu đứng ở bên ngoài, bạn chính là ngôi sao sáng chói của Triệu Lệ Dĩnh. Nếu bạn không thể bước vào, trong mắt người khác, những gì ghi trên chứng minh nhân dân của bạn vẫn có thể là không đủ tiêu chuẩn. Cái tát này không phải nhắm vào một người, mà là nhắm vào sự ngượng ngùng và lạnh lẽo ẩn giấu trong nếp gấp của thời gian, hóa ra tình yêu của mình do tổ tiên họ xây nên. Cách xử lý tình huống của gia đình Phùng có vẻ trực tiếp và hiệu quả với họ, nhưng với Triệu Lệ Dĩnh, nó đầy sự thiếu tôn trọng và cảm giác bị bỏ rơi. Khi một người không cảm thấy thực sự được coi trọng, người đó sẽ tự nhiên mất đi động lực để nhìn lại. Xét cho cùng, hôn nhân là chuyện giữa hai người. Và quan trọng hơn là sự kết hợp giữa hai người trưởng thành bình đẳng và độc lập. Nếu gia đình của một trong hai bên quá coi trọng và cố gắng kiểm soát mối quan hệ, sớm hay muộn thì sự cân bằng của mối quan hệ sẽ